Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Great League Remix Cup. Với MVP Pokemon sẽ là Frostlass, hỗ trợ backline sẽ là Gligar và Corphac Regus. Đây là một team dạng Robo-Ghost và Gligar chính là Pokemon Say Swap trong team này. Về điểm yếu hay là core breaker của team thì mình nghĩ Feraligatr hoặc là Shadow Empoleon sẽ là một core breaker hoặc là trở ngại lớn cho team, bởi vì cả Frostlass lẫn Gligar đều yếu thế so với Empoleon, và Frostlass hay là Corphac Regus sẽ bị hạ gục bởi Feraligatr trong các kèo có siêu. Nhưng nếu mà một trong hai Pokemon này đi riêng lẻ thì chúng ta vẫn có cơ hội gặp kèo được, còn nếu như trong một team mà có cả hai Pokemon này thì sẽ là tương đối khó nhằn. Đối với team này thì mình cho rằng chúng ta nên trữ siêu và vận dụng siêu thật là tốt để bảo vệ cho Frostlass hoặc là Corphac Regus, bởi vì hai Pokemon này đều đi đòn Shadow Ball hoặc là Avalanche cực kỳ mạnh, có thể one shot rất nhiều Pokemon ở giải lần này. Một tí nữa về Gligar thì mình cho rằng Pokemon này sẽ là một Pokemon say swap tương đối tốt. Nếu như chúng ta thua league và chúng ta cần phải say swap ngay lập tức thì khi mình đưa Gligar ra và đối phương sẽ đưa ra một Pokemon khắc chế như là Dewgong hay là Mantine chẳng hạn, thì sau đó sẽ là một cơ hội tốt để cho Corphac Regus vào farm hoặc là Frostlass tích trữ thật nhiều năng lượng để có thể đánh lên các Pokemon sau. Cụ thể các trận đánh PvP ngày hôm nay sẽ có những gì đặc biệt thì mình mời các bạn đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Frostlass đối đầu với Annihilape, một clip cũng tương đối là cân bằng, bởi vì Annihilape hoàn toàn có thể outpace Frostlass bởi các đòn Night Slash. Nhưng Annihilape của đối phương đã quyết định chọn sạch đầy Shadow Ball, do đó mình đã có cơ hội tung đòn Avalanche đi trước. Và sau khi lấy được siêu thành công của đối phương, mình đã swap sang Gligar và mình đã draw out được Mantine của đối phương. Với Mantine thì nhiệm vụ của Gligar đó chính là không để thua quá sâu và bắt buộc phải hạ HP của Mantine xuống còn thấp để cho Frostlass hoặc là Corphac Regus khi quay trở lại có thể farm down được. Mantine quyết định thả Charge Move vào đây, có thể là Water Ball hoặc Ice Beam. Vâng, đó là Water Ball. Và trong tình huống này thì mình hoàn toàn có thể ép siêu Mantine bằng cách thả đòn Aerial Ace lên trên CMB. Aerial Ace đã KO được Mantine và Pokemon quay trở lại của đối phương là Annihilape. Trong hai rank này thì một Shadow Ball của Annihilape có lẽ là sẽ đủ để hạ gục được Gligar. Shadow Ball đã KO được Gligar và mình đã chọn xuống trận Pokemon cuối cùng là Corphac Regus. Một tình huống mà Corphac cũng có tương đối lợi thế, bởi vì đòn Shadow Claw đánh super effective. Tuy nhiên đối phương đang ấp một siêu và Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Alolan Raichu. Alolan Raichu quay trở ngược về quá khứ một tí, quay ngược về quá khứ một vài năm trước thì đây chính là một meta hữu hiệu, nhưng những giải đấu gần đây ở những năm và những mùa gần đây thì Pokemon này đã hoàn toàn out meta. Tuy nhiên đòn Wild Charge của Pokemon này là không thể xem thường, và đòn Wild Charge đã KO được Corphac Regus, và tiếp tục là một đòn Wild Charge từ phía Raichu đã hoàn toàn KO được Frostlass. Very good game đến từ phía đối phương. Game đấu tiếp theo chúng ta có một good league, đó là Gligar. Đối phương đã ngay lập tức chọn swap sang Magnezone và mình đã nhanh tay swap sang Gligar. Và trong tình huống này mình quyết định bay siêu đối thủ bằng Aerial Ace. Aerial Ace đã lấy được siêu đầu tiên của Magnezone. Đây có thể là Mirror Shot. Đúng như vậy, đây chỉ là Mirror Shot và mình không cần phải lo lắng về việc siêu Charge này. Nếu như là Wild Charge thì mình cũng không cho rằng có thể KO Gligar trong hai rank này, nhưng mình đã quyết định siêu và đó chính xác là đòn Wild Charge. Điều này tạo lợi thế cho Gligar hoàn toàn có thể ép đối phương siêu lần 2 hoặc là lấy Switch, và mình đã win được Switch. Đối phương quay trở lại với Shadow Gligar, và với việc đang up energy thì mình có thể tung được một đòn Aerial Ace trước đối phương. Aerial Ace đã đi trúng đích và đối phương lại chọn tiếp tục farm, và điều này tạo lợi thế cho Gligar của mình tung thêm một đòn Aerial Ace nữa. Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Magneton. Quả là một đội hình tương đối là lạ lẫm, một đội hình tương đối là dị. Tuy nhiên những Pokemon trong đội hình này đều có sức tấn công rất mạnh, từ Shadow Gligar cho đến
họ hàng nhà Magneton và Magnezone. Magnebomb khiến cho cô Pháp còn lại rất ít HP. Tuy nhiên mình đã kịp thời farm trao đối phương. Và nhiệm vụ của Frostlass đó là shield và có thể sạc đầy đủ một Sharpmu Avalanche để có thể KO được Gligar. Mình đã win CMB Gligar dễ dàng và đòn Avalanche này chắc chắn sẽ KO được Shadow Gligar của đối phương. Avalanche boom để về chiến thắng trong trận đấu này dành cho mình. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Harlick đó là Alola Ninetale. Tuy nhiên Alola Ninetale của đối phương lại đi đòn Powder Snow, do đó Frostlass của mình cũng không phải quá lo lắng về việc shield hay không shield. Đây chắc chắn chỉ là sai sót nên mình không cần phải shield. Frostlass hoàn toàn có thể outpace đối phương bởi đòn Avalanche thứ hai nên mình đã quyết định chọn thả hai đòn Avalanche thay vì một Shadow Ball. Avalanche đi trúng đích và không lấy được shield của đối phương. Đây chỉ là Weather Ball và mình chắc chắn sẽ sống sót sau đòn này. Frostlass tiếp tục farm và thực hiện thêm một đòn Avalanche để có thể hoàn toàn KO được Alola Ninetale của đối phương. Mình đã win được click. Pokemon thứ hai của đối phương lại là Poliwrath và việc Poliwrath có năng lượng dẫn trước sẽ là rất nguy hiểm nếu Gligar của mình xung trận vào lúc này, do đó mình đã quyết định tung Koffat River vào để đánh tay đôi. Và Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Stunfisk và sau khi thực hiện một vài fast move với Koffat, mình đã thực hiện một cú catch lên trên của Gligar. Mình đã catch được đòn Wild Trap. Xin lỗi các bạn, đòn Discharge. Đây chỉ là đòn Discharge, mình cũng không cần phải quá cân nhắc về việc shield. Các Sharpmu mạnh nhất trong số 2 Pokemon còn lại của đối phương có lẽ là Score và Ice Wing đến từ phía của Poliwrath. Đòn Trick đã khiến cho HP của Universe Stunfisk tụt xuống màu đỏ, và trong hero rank này thì mình hoàn toàn có thể thực hiện thêm một vài fast move và thả Aerial Ace để có thể KO được Universe Stunfisk của đối phương. Aerial Ace đã KO được Stunfisk rất dễ dàng. Đối phương đã chọn quay trở lại với Poliwrath, đây chắc chắn là Ice Wing và mình bắt buộc cần phải shield để có thể ép shield của đối phương. Với việc mình đã shield thành công đòn Ice Wing thì mình có cơ hội có thể CMB đối phương ở đòn Aerial Ace thứ hai. Và đối phương đã win CMB của mình trong tình huống này. Tuy nhiên lần này mình đã chọn không shield và Koffat River với một shield up hoàn toàn có thể giải quyết game đấu này bằng một thắng lợi dành cho mình. Đòn Shadow Ball đầu tiên đến từ phía Koffat River đã ngay lập tức đi trúng đích và thêm một fast move nữa là đủ để KO Poliwrath. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Core Breaker, đó chính là Feraligatr. Như mình đã nói, đây chính là Core Breaker của toàn bộ team này. Và trong các kèo có shield thì mình phải đánh cần phải thực sự tỉnh táo và khéo léo để có thể hy vọng lật được kèo của đối phương. Đối phương quyết định swap ngay sang Annihilape để có thể là take đòn Shadow Ball. Đúng như vậy, đối phương quyết định chọn ở lại với Feraligatr. Có lẽ như đối phương đã nắm được mình Pokemon còn lại của mình là Gligar, do đó quyết định dồn hết tất cả các shield lại cho Pokemon hệ nước này. Mình quyết định tung đòn Aerial Ace để có thể lấy được shield đầu tiên. Tuy nhiên đối phương đã chọn không shield và như mình đã nói, nếu như chỉ đơn lẻ là Feraligatr đi trong một team thì mình có thể xử lý được. Tuy nhiên nếu có cả Feraligatr lẫn Shadow Empoleon thì gần như là game over cho mình. Như các bạn thấy, chúng ta không còn bất kỳ cơ hội nào để có thể flip matchup này và mình đành phải đầu hàng. Game đấu tiếp theo, một Harlick khác đó chính là Dewgong. Dewgong hoàn toàn có thể đánh rất hiệu quả lên cả ba Pokemon của mình, và đặc biệt đòn Ice Wing có thể gây ra double super effective lên trên Gligar. Do đó mình còn phải giành lợi thế ngay trong việc Frostlass Elite của mình để hy vọng rằng có thể align Koffat River với Dewgong thay vì để cho Gligar đối đầu trực tiếp với Pokemon này. Nếu đây là Durance thì chắc chắn rằng Frostlass của mình vẫn có thể sống sót. Đúng như vậy, Frostlass vẫn sống sót và sau khi thực hiện thêm một fast move nữa, mình đã quyết định thả đòn Shadow Ball. Và Shadow Ball đã KO được Dewgong của đối phương, giúp mình nhận được lợi thế lead. Pokemon thứ hai của đối phương đó là Annihilape. Mình đã quyết định tung ra Koffat River bởi vì Koffat River có thể đấu Resisted đòn counter của phía đối phương.
Đây chỉ có thể là Night Slash, đúng như vậy. Có thể ở backline của đối phương có một Pokemon yếu thế so với Cofagrigus. Và sau khi đòn Double đi trúng đích, mình đã hoàn toàn KO Pokemon nào với một Next Move. Đối phương đã chấp nhận đầu hàng. Đó rồi good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Frostlass đối đầu với Gligar một lần nữa. Godlick. Đối phương nhanh chóng swap ngược sang Dewgong. Mình đã quyết định CMB ở Fast Move, ở đòn sập move đầu tiên của Dewgong bằng đòn Shadow Ball, và Shadow Ball đã lấy được siêu đầu tiên của đối phương. Sau khi tank đòn Drillrunch, mình đã quyết định nhảy sang Cofagrigus để có thể đối đầu với Dewgong. Trong các kèo có shield thì mình cho rằng Dewgong có lợi thế hơn Cofag rất nhiều, tuy nhiên chúng ta đang up shield, vì vậy hai Shadow Ball từ phía Cofag hoàn toàn có thể đủ sức để KO được Dewgong, và chúng ta hoàn toàn có thể CMB Dewgong ở đòn Shadow Ball thứ hai. Đòn Shadow Ball đầu tiên đã lấy được shield cuối cùng từ phía Dewgong, và đòn Shadow Ball thứ hai có lẽ là sẽ KO được Pokemon này. Không, có lẽ như không được KO, đúng như vậy. Và trong tình huống này mình lại không shield, chấp nhận mất switch và để cho đối phương đang bị thủng 2 shield so với mình chắc chắn sẽ quay trở lại với Frostlass. Và với Hellrain này thì mình chấp nhận down một shield để chặn đòn Drillrunch từ phía của Dewgong. Và trong Hellrain này thì một đòn Avalanche là quá đủ để có thể KO được Dewgong của phía đối phương. Đối phương chọn tung ra Pokemon cuối cùng là Ferrothorn, và với việc mà đang up một shield và đang có khá nhiều năng lượng tích trữ thì Frostlass có lẽ sẽ kết thúc game đấu này cho mình bằng một thắng lợi. Và thậm chí là chúng ta có thể chứng kiến một pha one shot bởi đòn Avalanche đến trực tiếp lên trên Gligar của đối phương. Mình đã đao shield cuối cùng để chọn đòn Power Whip, và sau khi có rất nhiều năng lượng từ Frostlass, mình đã quyết định tung đòn Avalanche thứ hai để có thể kết liễu được Ferrothorn của đối phương. Đây là giây phút các bạn rất mong chờ. Đòn Avalanche đến từ phía Frostlass, chúng ta cùng chờ xem nào. Và boom, KO Gligar dễ dàng. Chụp lại một tấm hình để làm kỷ niệm các bạn ạ. Game đấu tiếp theo chúng ta có Magnezone Lilith. Đây là một Harlequin và mình ngay lập tức đã nhảy sang Cofag. Trong Hellrain này Cofag có thể tranh được một Wild Charge, tuy nhiên mình bắt buộc phải shield move này để có thể đảm bảo rằng Cofag của mình vẫn còn khỏe mạnh để có thể đối đầu với Pokemon phía sau của đối phương, và đó chính là Mantine. Vì Cofag vẫn còn quá khỏe mạnh sẽ khiến cho Mantine ít nhất là phải down một shield để có thể chặn một trong hai đòn Shadow Ball. Đúng như mình dự đoán, Mantine đã shield đòn Shadow Ball thứ hai, và đây là Water Balls đến từ phía Mantine. Và trong Hellrain này của Cofag thì Mantine đã hoàn toàn có thể farm down được Pokemon này. Mình quyết định quay trở lại với Frostlass, và trong Hellrain này của Mantine, sau khi đối phương thực hiện đòn Water Balls thì mình hoàn toàn có thể KO. Tuy nhiên đối phương đã chọn quay trở lại với Magnezone, và sau khi thực hiện đòn Avalanche này có lẽ mình sẽ nhảy sang Gligar ngay lập tức. Đúng như vậy, Gligar có thể resist các đòn Wild Charge, tuy nhiên Wild Charge vẫn là một đòn tấn công rất mạnh và khiến cho HP của Gligar giảm còn rất sâu. Đây chắc chắn sẽ tiếp tục là một đòn Wild Charge khác. Đúng như vậy, mình đã phải down shield. Và với việc đối phương đã bị debuff defense đến 4 lần thì mình quyết định farm thêm một vài fast move và thực hiện đòn Aerial Ace để kết liễu Magnezone của phía đối phương. Và Pokemon còn lại của đối phương là Shadow Gligar. Và với việc Shadow Gligar của đối phương còn quá khỏe mạnh thì mình bắt buộc phải tung một đòn Disc và một đòn Aerial Ace. Tuy nhiên cả hai đều swap sang Pokemon thứ ba của mình, đó chính là Mantine và Frostlass. Và Frostlass của mình vẫn sống sót qua các đòn Shadow Claw từ phía của Sableye, và một đòn Avalanche là quá đủ để KO Pokemon này, giúp mình giành chiến thắng trong game đấu. Very good game. Game đấu tiếp theo lại là Annihilape. Trong tình huống này thì Frostlass bắt buộc phải chơi cực kỳ tỉnh táo và thả các
đòn Avalanche cũng như kho được các đòn Night Slash thật là chuẩn xác. Night Slash đầu tiên mình đã chấp nhận để cho đi trúng đích, và chắc chắn lần này mình sẽ phải shield để có thể tung thêm một đòn Avalanche trúng đích lên trên phía đối phương. Tuy nhiên Pokemon của đối phương là Clefable, và sau một Shadow Ball này mình quyết định tung ra Colfast và có lẽ là One Shield hoàn toàn farm down Clefable để có thể tích trữ được 2 Dark Balls đánh lên trên của Anahalat. Mình đã siêu chính xác đòn Moonblast và rất may mắn là Moonblast không thể bị buff được Colfast Regus. Anahalat của đối phương đã hết năng lượng, và đối phương đã tung ra Pokemon cuối cùng, đó chính là Shadow Granbull. Mình quyết định tung thêm một vài Fast Move nữa để phòng trường hợp đối phương có thể catch, và mình đã thành công. Anahalat quay trở lại và một đòn Shadow Ball đến từ phía Colfast Regus là đủ để KO Pokemon này. Tiếp tục là một đòn Shadow Ball đến từ phía Colfast Regus, và Shadow Ball đã KO được Shadow Granbull rất dễ dàng đối với game. Có lẽ là game đấu cuối cùng trong ngày hôm nay. Chúng ta có Alola Nightshell Delete, Shadow Alola Nightshell, và lần này tiếp tục là Powder Snow. Vẫn muốn cũ soạn lại, mình sẽ không siêu chặt mua đầu tiên, đây chắc chắn chỉ là sai sót, và có lẽ mình sẽ tiếp tục chọn phương án đó chính là thả 2 đòn Avalanche liên tiếp thay vì một Shadow Ball. Avalanche đã lấy được siêu đầu tiên của đối phương. Để tránh việc đối phương có thể tung thêm một đòn sai sót ngay lập tức thì mình đã quyết định thả ngay lập tức Avalanche thứ hai. Lần này Avalanche đã đi trúng đích. Đối phương quyết định thả chọc mua, đây chắc chắn là Weather Ball, và Nightshell đã win lead và tích trữ được một lượng năng lượng khá. Mình quyết định tung ra Pokemon thứ hai là Colfast. Sau khi thực hiện một vài đòn Fast Move thì mình một lần nữa lại catch được Shark Move từ Stunfisk lên trên của Gligar. Những cú catch rất là điệu nghệ. Wow, và trong tình huống này thì Gligar hoàn toàn có thể áp đảo Stunfisk và giành chiến thắng trong matchup này. Ngoài ra có thể tích trữ một lượng năng lượng cố định để có thể tấn công lên phía của Alola Nightshell. Đây là CMB với đòn Distract từ phía Stunfisk, và mình hoàn toàn có thể để CMB đối phương ở đòn Aerial Ace tiếp theo để có thể vừa win matchup này vừa tích trữ được một Aerial Ace. Aerial Ace KO được Stunfisk và Nightshell quay trở lại. Mình ngay lập tức tung đòn Aerial Ace để có thể KO được Nightshell hoặc lấy được siêu cuối cùng. Như vậy là mình đã lấy được siêu cuối cùng của Nightshell, và ở Hell Rank này thì Colfast bắt buộc phải tung đòn Top Pulse ngay lập tức để có thể KO Nightshell. Và với việc đăng up 2 shield thì mình đang có một lợi thế vô cùng lớn để có thể giành chiến thắng trong trận đấu này. Pokemon còn lại của đối phương chỉ là Poliwrath và quá dễ dàng, đối phương đã phải bỏ cuộc. Các trận đánh PvP ở giải Great League Remix Cup với MVP team là Froslass, Gligar và Colfast Regus của mình hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng đây sẽ là một team để giúp các bạn leo rank hiệu quả ở giải đấu này trong những ngày tiếp theo. Và vẫn như mọi lần, nếu như các bạn thấy các team và các tips mình share là hay và có hiệu quả, mình mong rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một comment và đặc biệt là subscribe kênh Thunderstorm Poker của mình. Và đặc biệt hơn nữa, mình hy vọng rằng các bạn có thể chia sẻ các video của kênh rộng rãi hơn để cho kênh ngày càng phát triển. Điều này sẽ tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn để gửi cho các bạn trong thời gian đến. Goodbye tất cả các bạn.